tại Thùy đang trên đường đến với showroom của Primark. Và mọi người biết không, ngày hôm nay Thùy đến để nhận quà tặng quốc gia từ nhãn hàng Primark. Thùy không biết lần này Primark sẽ mang đến kiệt tác nào tới với Miss Universe năm 2019. Và Thùy đang rất là hồi hộp. Hãy follow Thùy vào trong nhé. Step back, here comes the queen. I'm in charge, don't mess with me. I wear the crown, so kiss the ring. Hallelujah, keep praising me. Tell me now, who's the boss? I got this thing on lock. Everybody can't get enough. Slap that bass and funk me up. Just watch me. Just watch me now. Just watch me. Just watch me. Just watch me now. I'ma show you how I do. Just watch me now. Just watch me. Em chào chị. Chào Thùy. Dạ, em chào chị. Cảm ơn em đã đến cửa hàng của Primark ngày hôm nay. Mời Thùy vào tham quan cửa hàng. Khi mà gặp Thùy bước vào cửa hàng thì với mình thì cái ấn tượng đầu tiên với cả về cô gái này đó là một cô gái rất là mạnh mẽ. Và đương nhiên rằng là thí sinh Hoa hậu Hoàn Vũ thì bạn ấy phải rất là đẹp. Sản phẩm đẹp quá chị ha. Đúng rồi, cảm ơn em. Nó làm từ vàng 24K với lại cả đá quý rồi kim cương đó, và những cái này là làm hoàn toàn thủ công bằng tay, vì vậy rằng là rất là sắc sảo. Đúng rồi, các cái thiết kế nó rất là mềm. Vừa rồi thì chị vừa mới dẫn Thùy đi xem một vài cái trang sức của Primago, còn bây giờ thì mình sang cái phần chính của buổi ngày hôm nay nha. Đã đến lúc là chị vén cái bức màn bí mật tha cho Thùy. Đây là một cái món quà của Primark. Đố em nhận ra đây là cái hình ảnh gì? Khi mà được vén màn và được chiêm ngưỡng cái tác phẩm, Thùy thấy một chiếc trống đồng được điêu khắc rất là tỉ mỉ bằng những cái bàn tay, Thùy nghĩ của những nghệ nhân rất là lâu đời, và Thùy cảm thấy là cái sản phẩm này nó vô cùng ý nghĩa, nó mang cái giá trị văn hóa rất là cao, và Thùy hy vọng là mọi người sẽ thích cái món quà này. Đây là cái hình ảnh của trống đồng Đông Sơn. Vâng ạ. Trống đồng Đông Sơn thì Thùy đã biết rồi, nó là một cái biểu tượng văn hóa của người Việt cổ ở cái thời văn hóa Đông Sơn. Trên cái trống đồng này thì em sẽ nhìn thấy rất là nhiều những cái hoa văn mình khắc họa lên đây. Thì thực sự trên đây nó là những cái hoa văn mà nó được thể hiện những cái sinh hoạt đời thường của người Việt cổ ở cái thời kỳ dựng nước và giữ nước, tức là cái những năm 700 trước công nguyên, là từ cái thời vua Văn Lang. Và nó thể hiện cái trình độ điêu khắc rất là cao của người Việt. Đó là lý do tại sao mà Primark chọn cái hình ảnh trống đồng Đông Sơn làm cái món quà đồng hành cùng với Thùy. Em cảm ơn chị rất là nhiều, và khi mà nhìn cái kiệt tác này em rất là hạnh phúc, bởi vì mọi người đã mang được rất là nhiều cái truyền thống văn hóa của Việt Nam vào một cái món quà rất là đắt giá như thế này. Và em không biết là, em đang tò mò không biết là cái kiệt tác này mình đã phải làm trong bao lâu ạ? Thường thì các nghệ nhân của Primark chế tác, nếu như là một cái mặt trống đồng lớn á, thì nó phải là 6 tháng. Còn với những cái hình ảnh thu nhỏ này để Thùy dễ mang đi á, thì bọn mình làm mất khoảng độ 1 tháng rưỡi. Wow, vậy là cũng là một cái thời gian rất là lâu. Chính xác, và nghệ nhân họ đều phải làm bằng tay. Wow. Và những cái miếng ghép nhỏ vào với nhau. Màu sắc em thấy là nó rất là nổi bật, và em hy vọng là ban tổ chức của Miss Universe sẽ thích cái tác phẩm này và mọi người sẽ đón nhận cái tác phẩm này ạ. Chị hy vọng là Thùy sẽ truyền được cảm hứng. Khi mà Thùy giới thiệu cái bức tranh này thì Thùy sẽ truyền được cảm hứng về cái văn hóa của người Việt đến bạn bè thế giới. Cảm ơn chị rất nhiều ạ. Và đây là món quà tặng quốc gia gửi tới Miss Universe năm 2019. Thùy rất là tự hào khi được nhận món quà rất là ý nghĩa này để có thể giới thiệu cho bạn bè quốc tế cũng như tặng cho Miss Universe năm 2019. Just watch me. Hôm nay là một ngày rất là bận rộn với Thùy. Thùy vừa ở Primark để nhận quà tặng quốc gia, và ngày hôm nay còn một địa điểm nữa Thùy cần phải đến. Mọi người có đoán là địa điểm nào không? Ngày hôm nay Thùy có hẹn với các nhà thiết kế trang phục dân tộc, và Thùy đang rất là háo hức không biết là những sản phẩm của các bạn sẽ như thế nào. Mọi người hãy theo Thùy vào trong nhé. Just watch me. Hello, xin chào mọi người. Em chờ chị từ nãy tới giờ. Trong cái quá trình mà mình làm á, mình có cái vấn đề gì gặp phải không? Ban đầu thì hai mentor và nhà thiết kế đó,
đã đắn đo về cái việc là thay đổi cái mẫu thiết kế để làm sao cho cái mẫu thiết kế này á, nó được tăng cấp lên và nó thể hiện cái độ hoành tráng cũng như là cái độ may mắn của Thùy để đến với thế giới. Về phần cái cánh này á, thì ban đầu là mình sẽ giật động cơ tay, nhưng mà sau đó là nó bị vấn đề là bị vướng may nhiều quá, cho nên là em đã chuyển thành cái động cơ máy. Và mình chỉ cần bấm nút nó sẽ tự động đưa lên và đưa xuống. Cái cánh thể hiện cái cánh cò nó mạnh mẽ hơn, tự tin và cái tinh thần dân tộc dâng cao lên nhiều hơn. Rất may mắn là Liêm và tôi rất là hợp ý trong cái việc là thay đổi mẫu thiết kế. Tại vì hiện tại á, là cái mẫu thiết kế á, còn một bên như vậy á, nó thật sự không may mắn đối với lại phong thủy Việt Nam. Cái sự khác biệt nhất ở đây á, thì Thùy có thể thấy đó chính là cái phần chân á. Phần chân là phần đôi boots, thì ở trong này nó là một cái đôi gần như là đôi dép á, đôi dép mộc á. Mà bây giờ mình đổi thành một cái đôi boot như thế này thì mọi người vì sao mọi người lại muốn đổi thành cái đôi này? Cái bản thực tế nó rất là khác so với cái bản ở trên bản vẽ trước đây mà Thùy được xem. Thứ nhất là về cái phần màu sắc. Hai cái màu chủ đạo là màu vàng và màu trắng, và cô gái này đi một cái chiếc dép rất là đơn giản. Thì Thùy thấy khi mà nhìn thấy cái bản ngoài đời thực thì Thùy thấy nó đang hơi bị nhiều chi tiết và nó rất là khác với lại cái bộ bản vẽ ban đầu. Có nghĩa là cái boot đó nó khi mà nó cao á thì nó thể hiện được cái chân của Thùy nó ôm sát và nó thẳng lên và nó mang tính thời trang nhiều hơn. Mình có hơi tranh cãi với anh Đông về việc cái boot. Anh Đông thì thích ở dưới thì cái boot nó nhiều chi tiết, nhưng mà mình thì thích đơn giản, chứ không cầu kỳ như bây giờ. Thứ nhất là cái nó đang hơi bị to quá so với cái gọi là cái sự mà mỏng manh của một con cò. Chị cảm thấy là mình có cánh này, mình có mây này, mình có cái phần đầu ở trên, xong mình lại có một cái đồng lúa ở dưới đó. Nếu mình còn tham cái chi tiết là cái đôi boots vào nó bị dữ dằn quá, nó bị loạn hết lên. Cái đôi boots này nó bị tách biệt với tổng thể của một cái bộ con cò. Còn đây một cái boots nó rất là to và nó có rất là nhiều chi tiết và màu sắc như vậy, thì cảm thấy là nó hơi bị nặng nề so với cái tổng thể của trang phục. Anh với lại mentor Minh Tuấn này cũng bàn bạc rất là nhiều điều để mà biến cho cái này nó phù hợp hơn với em. Ví dụ như là cái bộ này nè thì hồi trước lấy cái họa tiết là Tây Nguyên, nhưng mà bây giờ mình sẽ đổi để nó phù hợp hơn với em. Ví dụ như là cái này nó chỉ là một cái cọc xe thôi, nhưng mà nó sẽ vẫn khoe được cái độ sexy của cái body của mình, nhưng mà nó sẽ phát triển hơn, thiên về những cái dòng nước của cà phê hơn. Rồi thứ hai nữa là cái váy này hồi trước thì lúc mà bạn bắt thảo thì anh chị nghĩ là kiểu như là nó tụt xuống được, nhưng mà Tuấn có góp ý là mình làm hẳn một cái ly cà phê luôn. Mình cố định bằng cái plastic luôn thì nó sẽ ra hình dáng của ly cà phê hơn là cái miếng vải, tại vì cái miếng vải xổ xuống thì nó sẽ rất là dễ bị nhăn. À, đây là cái muỗng đấy ạ? Đây là cái muỗng thì anh vẫn giữ theo cái tinh thần này, tại vì nó là cái này muỗng này là làm bằng gì vậy anh, có chắc chắn không? Này là in 3D, còn lõi bên trong là một cái lõi thép thì nó có cái độ di chuyển nó có cẫy không? Nó bằng nhựa đó em, khi mà đã thiết kế xong nó là nguyên khối rồi, không thể nào mà nó gãy được. Muỗng siêu to siêu khổng lồ các bạn ơi. Trong bộ trang phục của mình á, thì Kha sử dụng cái công nghệ là in 3D để in lên mấy cái đầu rồng và vây lưng của rồng như này. Thì cái thời gian mà in hết tất cả thì hơn 1000 giờ, coi như là 4 năm máy in 3D chạy xuyên suốt 24/24. Wow. Thùy rất là thích cái màu sắc cũng như là cái độ hoành tráng, cái độ tỉ mỉ trong cái việc đính kết cũng như là làm của nhà thiết kế vùng đất Chín Rồng. Và khi mà mình nhìn vào những cái trang phục này, nhìn từ những cái chi tiết nhỏ nhất đến những chi tiết lớn nhất thì thấy rất là nhiều công sức của nhà thiết kế. Thì cái jumpsuit này á, thì so với cái bản vẽ ban đầu á, thì nhìn đi, đây cái bản vẽ ban đầu nó là con rồng nó uốn quanh người của Thùy. Vâng. Nhưng mà anh thấy tại sao không biến Thùy thành một con rồng luôn? Vâng. Thì sau đó thì anh thay đổi cái bản sketch thành coi như là biến Thùy thành một con rồng và thêm một chút xíu Việt Nam vào thì cho bộ trang phục nó thuần Việt hơn tí xíu nữa. Chắc cũng phải nặng lắm đúng không anh? Nếu mà một con rồng này thì nặng cả tầm hơn 2 kg, thì 8 con rồng thì anh nghĩ là chắc nó cũng tầm gần 15-20 kg. Bộ trang phục có vẻ hơi nặng so với thể dạng của Thùy, cho nên là
team Kha cũng đang đắn đo suy nghĩ thì chắc có lẽ là sẽ phải giảm khối lượng của từng con rồng đi một xíu thì bộ đồ nó sẽ nhẹ hơn rất nhiều. Just watch me. Cái này thì anh đã cân bằng một cái lực ở đây rồi. Thì là em đi em thực sự em cũng không cần định, em có thể đi thử. Nhưng mà nếu mà mình đi rồi sau rồi mình sẽ như thế nào ạ? Mình sẽ xoay ra Xoay về phía trước ạ? Xoay phía trước thì sẽ thấy một cái bộ. Thấy nguyên cái phần ly cà phê. Xong rồi em cầm một cái muỗng làm sao em xoay được? Đây cái này thì em phải xoay bằng 2 tay này. Rồi phía bên trong thì sao anh, nó bị trống trơn như vậy luôn hả? Em thấy là cái này nó hơi bị, thứ nhất là nó đang bị nặng này. Cái thứ hai là nó đang rất là, ví dụ như em còn cầm cái muỗng nữa mà trên đầu em đang còn một cái pin nữa thì nó đang hơi bị nặng và nó khó để em có thể tự di chuyển cái này. Mình chỉ cần nhìn vào mình cũng đã thấy được một phần khó khăn khi mà Thùy bận vào trực tiếp, tại vì cái phần bên dưới cũng phải cần điều khiển, phần trên cũng cần điều khiển thì do cái độ nặng của cái phần trên thì nó có thể mình thấy được là nó cũng hơi lắc lư khiến cho thì khó di chuyển. Khi mà mặc thử vào mannequin á, thì theo em đang tưởng tượng á, thì em cảm thấy là cái ly này thực sự nó không cần thiết. Thì em đang tưởng tượng là ví dụ như ở trên này nó sẽ có một cái phin cà phê, tay em cầm một cái muỗng để chuẩn bị khuấy cà phê đúng không ạ? Thì nếu mà nó gọn hơn á, thì em nghĩ là em phải chính là cái ly cà phê đó. Một giải pháp đó là mình có thể thay đổi biến hóa cái ly cà phê mà chính Hoàng Thùy sẽ trở thành cái ly cà phê, thì đó cũng là một cái ý hay. Là mình làm hẳn một cái bộ trung sút là nó sẽ từ cổ, nó dài, nó hết xuống, nó kín hết xuống dưới luôn, giữ lại cái phần bốt, em thấy là vẫn ok. Và nó chuyển màu, nó sẽ chuyển màu theo cái màu của cà phê, từ trắng và nó chuyển nâu dần xuống và đen xong rồi nâu xuống dần và đen nó sẽ nằm ở phần eo của em. Thay vì là mình làm một cái ly cà phê giả định mà nó lại bị rất là cồng kềnh như này. Là cái phần về áo thì Hoàng Thùy muốn giống như là muốn đẩy mạnh nó lên. Thì với một cái người thiết kế thì mình nghĩ đó là một cái đóng góp rất là tích cực và mình sẽ rất là xem xét cái điều đó rất là nghiêm túc. Mình xem sang cái phần đồng lúa đi. Thì Thùy thấy là các bạn nói là con cò nó có thể đập cánh không? Các bạn thử show cho các bạn thử chỉ cho Thùy xem. Wow. Con cò này trong với Ly đã nghiên cứu rất là kỹ để cho có thể đập cánh được, trên con cò này sử dụng pin và khi mà mình hết pin á thì mình có thể thay vào được. Đây là cái điểm đặc biệt của năm nay. Mình make sure mình chắc chắn là cái động cơ này nó hoạt động. Em thử số lần, em thử khoảng trên 500 lần rồi đó. Và thử lên, thử xuống, sau đó ghép cánh vô, sau đó là ghép lông vào thì lên xuống rất nhiều lần nó vẫn không có vấn đề gì. Thùy rất là thích cái phần cánh cò, cái phần cánh to nó có thể gập lên gập xuống bằng một cái động cơ. Ngoài ra thì những con cò nhỏ nó có thể đập cánh, nó trông rất là thú vị và trông rất là thích. Thùy chắc chắn là khi mọi người mà nhìn thấy nó ở ngoài đời thực và cái hiệu ứng này được phát triển thì mọi người sẽ rất là bất ngờ về cái kỹ năng này. Đức với anh thì có hai cái luồng ý kiến khác nhau. Thì cũng có những cái mâu thuẫn khi mà mình làm. Thì riêng anh thì anh đang thấy cái phần này nó hơi bị quá sức với em á. Cảm giác là khi mà em đã có thêm cái phần kia rồi thì thêm cái phần này nữa. Bởi vì cái phần đầu nó là một cái vật thể tách rồi nên là nó sẽ, em nghĩ là khi mà đội lên nó sẽ không cố định được. Thì nhiều khi lúc đó em cần phải lấy tay để mà dịnh hoặc là đỡ, mà em còn phải chịu trách nhiệm thêm cái phần này nữa. Mà thật ra cái cấu trúc này ở cái phần này thì anh thật sự không ưng lắm. Do khi mà đưa ra ngoài thì nó sẽ thấy toàn bộ cái phần khung này. Tại vì Tuấn và Đức có thể là có nhiều cái nó không đi đến tiếng nói chung, làm cho cái sản phẩm nó không thể hoàn thiện hết được. Tại vì mình là một cương vị là một mentor thì mình cũng có nói với những anh Đức là những cái điều mình mong muốn thì anh Đức cũng cứ phớt lờ hoặc là cứ im lặng, thì mình cũng không biết cách nào để mà giải quyết vấn đề. Thì nhân việc hôm nay thì khi mà có Hoàng Thùy đến thì mình cũng sẽ góp ý và để đưa ra cái giải pháp tốt nhất. Thì cái ý kiến của em á, nếu mà em nghĩ là nếu mà muốn làm cho nó gọn hơn để họ tập trung vào cái phần phin cà phê và cái cô gái là chính là em là cái ly cà phê. Ở đây chỉ có cô là ly cà phê và cái muỗng và cái phin thôi. Thì em nghĩ sẽ rất là gọn hơn. Và cái phần này mình làm mình phải đính kết cho nó thật là sáng và bắt
thì em thấy là cái phần tóc mình làm rất là đẹp, có nghĩa là nó sẽ rất là bắt sáng. Cái chất liệu của cái phim nó cũng rất là sáng, cái mũ rất là sáng. Thì cái phần này mình chuyển nó tinh tế hơn một chút xíu và mình đính kết nó sát body của em. Bởi vì thực sự cái này không đẹp và cái phần chân sút này em không thích luôn. Mình lắp ráp cái này thì mình lắp như thế nào ạ? Thì thật ra nó rất là đơn giản, chỉ cần một cái khung như này. Khi mà mở ra như vậy thì chỉ cần gắn từng con vào, gắn từng con vào xong rồi sẽ có một cái nắp đậy lại, rồi chỉ cần bắt vít thì nó sẽ cố định tất cả luôn. Là chỉ có dùng cái khung này lắp đầu rồng vào và bắt vít lại, coi như là cái cánh rồng đã xong. Đối với hiệu ứng của bộ này thì cái đầu rồng anh có lắp, những cái đầu rồng anh đều có lắp đèn hết. Lắp đèn để tận hưởng, để anh thử cho Thùy. Tại vì phía sau anh có xử lý công tắc luôn hết rồi, cho nên là cũng rất dễ là đèn nó sẽ như này. Em đang hơi lo lắng và cái này sẽ rất là nặng. Nhìn thì... sơ những cái này nó cũng đã em không biết là ghi gắn tất cả vào thì trên một mình em thì không biết cái anh hy vọng nó sẽ không có cản trở gì nhiều đối với cái phần biểu diễn trình diễn của Thùy. Vâng ạ. Just watch me. Sau khi tận mắt chứng kiến Thùy thử toàn bộ trang phục thì cảm giác Kha rất là hạnh phúc. Có những lúc Kha nghĩ là ôi, như vậy là hạnh phúc rồi, vì việc cái bộ trang phục của mình đã được mọi người công nhận rất là nhiều. Mình chưa vừa ý lắm thì cái đồng lúa, tại vì nó cũng hơi nặng để Hoàng Thùy có thể di chuyển. Nhưng mà mình và anh Đông đã nghĩ tới phương án là gắn bánh xe ở dưới cái ruộng lúa để Hoàng Thùy có thể dễ di chuyển hơn. Đi hơi khó, nặng quá. Để em giảm cái đôi giày xuống một xíu. Đôi giày này bao nhiêu phân nhỉ? Đôi giày này 21 phân. Trời ơi, cái này giống như chị đang đi tập tạ vậy đó. Cái bộ trang phục này thì nó rất là nặng cái phần đuôi đằng sau, bởi vì nó ma sát trực tiếp với mặt đất, nên là cái độ nặng nó tăng lên rất là nhiều, cộng thêm là cái váy nó được đính kết, cộng thêm là sự tỉ mỉ trong chiếc váy thì được đính kết rất là nhiều đá cũng như là rất là nhiều chi tiết lên, thì nó rất là nặng cái phần đuôi và làm thì rất là khó khăn trong cái việc mà di chuyển của mình. Bây giờ mình thử cởi đôi giày ra xem em. Thấp hơn nhiều đi được đúng không? Đi nó đỡ hơn á. Nhưng mà nó vẫn lôi á. Mình sẽ thêm cái phần bánh xe vào. Cái phần tà dưới á, là một cái hình tròn nhiều và lúa nó mọc ở dưới, từ mọc ở dưới mọc lên thì nó hơi nặng, cho nên là tôi sẽ đưa một dàn bánh xe nhỏ vào. Khi mà nó tách biệt so với mặt đất và có phần bánh xe trượt á, thì khi mà Thùy xoay chuyển trên sân khấu nó sẽ nhẹ nhàng hơn, không có bị áp đặt nặng vào cái eo của Hoàng Thùy, để Hoàng Thùy tự tin hơn, bởi vì cái độ thoải mái nó nhiều hơn. Đỡ hai bên em. Rồi cho cái vòng vô đi anh. Nó quá nặng. Không, nó đang lắc lư, nó có thể ba hồi có thể nó bị dồn đằng trước, ba hồi nó bị đằng sau. Nó đang ở giữa rồi nhưng mà có điều nó có thể nó sẽ bị nghiêng đằng trước hoặc là nghiêng đằng sau, do nó lắc lư cái nó không cố định được hoàn toàn. Không thể nào nói đây là một bộ trang phục dễ được, tại vì á cái cấu trúc của bộ trang phục này gồm có nhiều cái khớp nối. Thứ nhất là cái phần xoay của cái phần ly cà phê, thứ hai là về cái phần mình giật dây để thả những cái giọt nước cà phê xuống. Thì những cái yếu tố này đã làm cản trở và cũng như là không biết bao nhiêu lần tranh luận giữa Tuấn và Đức. Nó không rớt được nhưng mà nó rất là lắc lư. Cái phần này nó rất là lắc lư, khi mà Thùy di chuyển từng một bước là nó sẽ lắc bên này, nó sẽ lắc bên kia liên tục luôn. Cái vai này nó bị dư cho cái thùng nữa. Bây giờ nó đang bị lắc lư này, nó xô về trước ra sau, nó khớp vô cái vai nữa. Nó đang bị cấn cái vai em đau. Bộ này mà em đi một mình thì em không đi được. Khi mặc bộ trang phục này lên thì Thùy cảm thấy nó rất là thú vị. Thứ nhất là cái muỗng nó rất là to, xong mình được đội một cái tóc rất là thời trang và rất là đẹp. Thùy rất là thích
cái phần đó. Nhưng mà khi mà mặc toàn bộ cái sản phẩm này vào thì mình thấy là cái phần phin cà phê nó không có thực sự là được vững chắc khi mà mình di chuyển này. Sau đó thì nó cũng có một cái phần cốc cà phê thì nó đang bị rất là nặng cái phần eo và nó chì xuống phần eo của Thùy. Sau đó thì cái phần đấy thì rất là khó để mình có thể di chuyển về đằng trước để mọi người có thể nhìn thấy rằng đây là cái ly cà phê. Trong lúc đó thì Thùy còn phải giữ cái muỗng. Sau đó thì Thùy phải di chuyển như vậy thì Thùy nghĩ là Thùy sẽ không làm được. Nó đang bị nặng. Xuống luôn. Rồi. Cái này là em không tự đứng dậy được này. Đỡ em dậy đi. Ồ. Wow. Nặng thế. Cho em đi coi. Cái này rồi. Cái này thì em có tự lắp được không anh? Nếu mà lắp ráp vô được á thì, nhưng mà khi mà cái lúc đeo lên thì chắc em phải có hai người hỗ trợ em thì nó đang bị siết cái cổ của em này, xong rồi nó sẽ siết cả phần bụng, em không thở được chỗ này. Phần cổ. em kéo áo lên. Nó đang rất siết cái phần cổ này. Nó đang hơi bị nặng anh ơi. Rất nặng chứ không phải là hơi bị Xuống nặng. nha. Nó đang rất nặng. Xuống nha. Bây giờ em thử đi xem nha, cố đi thử xem nha. Nhưng một cái điều mà Thùy rất là tiếc cho bộ trang phục này là khi mà Thùy mặc cái bộ trang phục này vào thì Thùy không cảm thấy cái độ dễ chịu của nó một chút nào. Thùy cảm thấy như là mình đang mang một cái vật thể rất là nặng ở cái phần vai của mình và phần đầu của mình. Thùy cảm thấy là cái việc di chuyển của mình cảm thấy rất là khó khăn. Mình hầu như là đau hết cái phần vai của mình khi mà mình di chuyển. Và mình cũng rất là lo lắng không biết là mình làm cách nào để mình có thể gắn những cái đầu rồng vào và lắp nó một mình trên cái vai của mình, cũng như là một cái mấn rất là nặng như vậy, mặc dù nó rất là tinh tế, nó rất là đẹp. Cái phần trên nó bị nặng quá. Sẽ giảm lại cái sợi dây á cho nó nhẹ hơn. Nhưng mà bây giờ anh nhắm là cái phần này anh có làm lại hay không? Hay là anh sẽ giữ nguyên như vậy? Tại vì anh phải rõ ràng chứ, nên mình nói mà gì nhà mình không làm thì điều đó là không thể. Có, đương nhiên là phải làm lại. Còn cái phần mà giật dây để thả những cái đó xuống nữa. Em bận giữ cái này rồi, hai cái tay này rồi thì làm sao em giật? Thì chỉ có cái nào mà khi nào mà cái phần trên này nó cố định rồi thì em mới làm được cái việc đó thôi. Phương án thì hiện tại đang Tuấn và anh Đức cũng đang suy nghĩ tới nhiều phương án, nhưng mà mình phải cần có một ít thời gian để mình chỉnh sửa lại làm sao cho nó nhẹ hơn, phù hợp hơn, để trong thời gian gấp rút nhất để mà cái sản phẩm nó chỉnh chu đưa đến cho Hoàng Thùy. Và tin chắc là cái sản phẩm khi mà chỉnh chu lại thì sẽ là một ẩn số và cũng như là sẽ là một cái điều rất là thú vị cho Hoàng Thùy. Tháo em đi anh. Nó lắc, nó nặng lắm. Tháo. Nó bị cái chỗ này đâm cái này. Với lại cái này chắc mình phải fix lại cúi xuống cột ngoại đó bị dốc. Cái này một cái đó là lên, hai cái là xuống. Ok. Bây giờ mình thử đi một cái. Đứng không mà nó ra xem là rất là nặng. Bước đi. Cái chỗ này nó hơi chống tay hơi khó này. Tại vì mây nó đang cuộn lên trên đấy, cho nên là mình sẽ chống vào cái phần này. Khi mà Thùy di chuyển hay là Thùy cố gắng để Thùy trình diễn thì nhà thiết kế cũng đã thấy được cái nhược điểm của nó. Và Thùy hy vọng là cái sự khắc phục của nhà thiết kế sẽ tạo ra một cái bản cò thật là hoàn hảo và nó sẽ giúp cho Thùy có thể di chuyển một cách dễ dàng hơn. Hiện tại là cái bộ này nó bị nặng quá anh ạ. Tổng cộng em nghĩ cái này nếu mà em ước lượng thì nó cũng thể từ cả cái mấn với lại 80 cánh này em nghĩ là nó cũng phải đến hơn 30 kg. Thì nếu như vậy thì cái trục xương của em ở trên này nó quá nặng.
Thì nếu mà em nói như vậy thì chắc anh cũng sẽ phải tìm cái cách nào khắc phục cho, ví dụ mà may mắn được chọn đi thì anh sẽ khắc phục cho nó hiệu quả nhất để em có thể gọi là. Với lại cái phần con rồng nó đang bị lắc lư quá, em đi nó thì con rồng thì anh có thể cố định chết nó luôn cũng được. Nó bị cấn vào trong cái phần quần áo, đâm vào người em, bởi vì những cái chất liệu này nó đang rất là sắc. Nó chỉ cần đâm nhẹ vào người em là em đã cảm thấy đau rồi. Nhói rồi anh hiểu rồi. Tới thời điểm hiện tại thì Thùy không thấy một bộ trang phục nào nó tạo cho mình một cái sự thoải mái trên sân khấu. Just watch me. Thực sự bộ Chiến Rồng làm cho Thùy rất là bất ngờ về cái việc đính kết cũng như là cái màu sắc rất là bắt mắt trên sân khấu, cũng như là độ hoành tráng của những đầu rồng. Nhưng mà về cái khối lượng của bộ trang phục nó quá sức đối với Thùy. Khi mà vác trên vai mình một cái khối lượng nó lớn như vậy thì Thùy cảm thấy rằng là rất là khó khăn cho Thùy trong việc di chuyển, cũng như là không có ai có thể giúp Thùy ở bên kia để có thể thi, thì Thùy cảm thấy rất là khó khăn trong cái việc mà di chuyển trong bộ trang phục này. Đối với bản thân Thùy thì thứ nhất là về bộ cà phê, Thùy nghĩ rằng là khi mà Thùy mặc cái bộ trang phục lên thì Thùy cảm thấy là ở đây nó có 3 cái vật thể chính. Thứ nhất là cái phin cà phê, thứ hai là cái muỗng và thứ ba là cốc cà phê. Thì Thùy có góp ý với nhà thiết kế rằng là hãy biến Thùy thành một cái cốc cà phê thực sự, chứ không cần phải có một cái ly cà phê mà Thùy mang theo như vậy được. Như vậy nó sẽ bị mất rất là nhiều chi tiết, và nó cũng cái phần ly cà phê thì thực sự là trên cái bản thực của nó thì nó cũng không được đẹp và mang tính thời trang nhiều. Còn về bộ cò thì Thùy nghĩ rằng là cái phần dưới của bộ trang phục cần phải thiết kế những cái bánh xe như thế nào đó để nó giảm cái độ ma sát với mặt đất, để cho nó giúp cho Thùy di chuyển một cách tốt hơn. Phần boost thì Thùy nghĩ rằng là phải thay một cái boost nào đó nhìn nó thanh thoát hơn, và cái độ cao nó cũng vừa phải, bởi vì bạn đang sử dụng một cái đôi boost nó cao khoảng 21 cm thì nó sẽ rất là cao so với Thùy, và nó sẽ rất là nguy hiểm khi mà Thùy vừa mang một cái đồ rất là nặng và vừa đi một cái đôi boost rất là cao như vậy. Tất cả các nhà thiết kế đều cảm thấy là có những cái ưu nhược điểm khi mà Thùy mặc cái trang phục. Thùy cũng đã phân tích và nói rõ cho những nhà thiết kế, và Thùy nghĩ rằng các nhà thiết kế cũng hiểu được cái mong muốn, cái nguyện vọng của Thùy và cái cách mà Thùy có thể mang qua kia để trình diễn như thế nào cho nó được đẹp nhất, cho nó được tỏa sáng nhất. Thì Thùy mong rằng tất cả các nhà thiết kế sẽ hiểu cái điều đó. Just watch me. Hello, em chào anh. Hello em. Anh khỏe không? Anh khỏe. Anh đang xem đúng không ạ? Đúng rồi, anh đang xem. Em đang muốn nhờ anh là chỉ cho em những cái cách trình diễn cho những cái bộ trang phục top 3 của trang phục dân tộc. Năm nay có một cái đặc biệt là Thùy rất là quan tâm về cái phần trình diễn trang phục dân tộc của mình. Thì năm nay chuẩn bị rất là kỹ, là chỉ kêu như anh là phải em muốn từng cái khoảnh khắc em xuất hiện để nó đều phải có giá trị. Ok, thì trang phục đầu tiên là trang phục về, ví dụ mình xem là về Trang phục cò. Cái này nó thì mang hơi hướng một tí xíu là dân gian đương đại một tí xíu. Vâng. Tại vì cái tay á của mình nó sẽ không có bị ảnh hưởng gì hết. Thì Vâng. khi mà em ra phía trước, mọi người đang phía trước thì em phải là tay mở, tay đây để mình được mấy cái posing rất là đẹp, và nó rất là kiêu sa một tí xíu, nữa là kiêu sa và nhẹ nhàng. Dân gian đương đại một chút Để em xíu. ra em cuộn ngón tay đẹp xinh xinh một tí xíu, em Vâng. vuốt tay qua mặt, em diễn, em nhìn xung quanh thì Vâng. lúc đó mình sẽ lấy được cái biểu cảm là mang một tính truyền thống hơn. Dạ. Lúc mà chụp hình với cái bộ trang phục này em cũng thích là nó phải cái tay Phải nó phải hoạt động một bay. chút xíu, bởi vì là bơi xíu. bởi vì là nếu mà mình đứng không thì nó sẽ không đẹp. Đúng rồi. Nhưng anh đã có từng làm việc với Hoàng Thùy trước đây rồi, nhưng mà lần này trở lại thì Thùy đã có một cái sự lột xác hoàn toàn. Thì có sự tự tin hơn trong bước chuyển động của mình. Rồi Thùy biết cách nắm bắt được cái trình diễn trước cái ống kính. Rồi bây giờ mình qua bộ thứ hai là tên là Vùng Đất Chín Rồng. Nhưng mà Nó đang bị hơi cái phần là nó đang hơi bị khó di chuyển. khó di Bởi vì chuyển. là nó rất là nặng cái phần sau. Anh thấy là cái phần này nó hơi nhiều. Vâng. Vì mà em tay ra thì nó không biết là con rồng hay là cái tay thì Dạ. nó bị rối. Thì anh nghĩ là cái này thì anh nghĩ nên tập trung vào thần biểu cảm gương mặt và tập trung vào bộ móng. Nếu mình thi cái này nha, mình sẽ làm bộ móng, và khi mình pose mấy cái dáng này thì nó anh cần em là nó phải Mạnh. power mạnh một tí xíu, xong giống như là mình ra là mình là nữ chúa tể. Thì anh nghĩ là này mình không cần làm nhiều đâu, tập trung Vâng. gương mặt thôi. Rồi cái bộ này anh rất là thích. Bộ tiếp theo là bộ cuối cùng nè. Dạ. Bộ tên là Cà phê Phin. Cái tổng thể nó rất là vui rồi.
thì anh cần á thì xuất hiện thì em phải mang cái tươi. Vâng. Cái trạng thái là tươi, giống như mình trình diễn bikini gì đó ra là hey hello bạn khỏe không, tôi khỏe nè, uống cà phê với tôi không, kiểu là cho cái tâm lý như vậy thì người ta sẽ rất là thích với mình. Thì cái muỗng ra, ví dụ em cầm em để đây, xong cái em để ngang, xong em làm cái dáng mình đánh hông như vậy. Nó vui vui như vậy thì đó. Lắc cái hông qua, lắc cái hông lại, xong khi em đặt xuống vậy, xong cái em đưa ra mời mọi người như vậy. Cái muỗng ra xong quơ lại cái mình đóng này, xong cái mình xoay lưng cái mình. Xong anh ơi uống cà phê không? Muỗng này hơi bự, biết hơi lâu. Thì đó, thì anh nghĩ là cái muỗng này mình nếu mà có cái đầu cuộc này nó cũng vui, tại vì khi mà em làm được một số cái động tác nó về cái muỗng này thì người ta sẽ thích. Wow, vậy là em sẽ có một chuyên gia có thể chỉ cho em cách trình diễn. Em rất là yên tâm về cái phần này rồi. Chúng ta sẽ có những ngày tập luyện cùng với nhau. Và em hy vọng là chúng ta sẽ có một phần trình diễn thật là tuyệt vời. Cảm ơn anh ngày hôm nay đã đến. Yes.